Rừng Cúc Phương là vườn quốc gia đầu tiên và lâu đời nhất của Việt Nam, nằm trên địa bàn 3 tỉnh Ninh Bình, Hòa Bình và Thanh Hóa, với diện tích hơn 22.000 hecta. Nơi đây là một trong những khu rừng nhiệt đới điển hình, giàu tài nguyên sinh học và có giá trị lớn về mặt nghiên cứu khoa học, bảo tồn và du lịch sinh thái. Rừng Cúc Phương nổi tiếng với hệ động thực vật phong phú, nhiều loài quý hiếm, cùng cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ, hoang sơ. Xin chào tất cả các bạn. Rừng Cúc Phương nằm cách Hà Nội khoảng 120 km về phía nam. Nơi đây là bức tranh thiên nhiên hùng vĩ, hoang sơ và đa dạng bậc nhất. Không chỉ nổi bật với cảnh quan kỳ thú và hệ sinh thái phong phú, rừng Cúc Phương còn là nơi lưu trữ nhiều dấu tích lịch sử và văn hóa như hang Con Mong, động người xưa và các bản làng dân tộc Mường với nếp sống truyền thống độc đáo. Bước chân vào cổng rừng, không khí mát lạnh, trong lành lập tức bao quanh, khác hẳn cái nóng oi ả của phố thị. Tiếng chim hót ríu rít, tiếng lá xào xạc dưới chân và tiếng côn trùng râm ran tạo lên một bản giao hưởng của thiên nhiên. Điều đầu tiên cảm nhận được là một mùi hương ngai ngái, mùi đất, mùi lá mục, mùi rừng ẩm sau mưa. Không gian yên tĩnh đến kỳ lạ. Chỉ còn tiếng bước chân, tiếng chim hót và tiếng côn trùng khe khẽ ngân vang như những nhạc cụ thô mộc của thiên nhiên.
Men theo con đường mòn xuyên rừng, nơi ánh nắng lọc qua từng kẽ lá, vẽ lên những vệt sáng đung đưa trên mặt đất. Những thân cây trò cao hàng chục mét đầu tiên xuất hiện trước mắt chúng tôi, gốc lớn đến mức 3 người ôm không xuể. Đặc biệt ấn tượng khi đến thăm cây trò ngàn năm tuổi, một cụ khổng lồ trầm mặc giữa rừng sâu. Trên con đường mòn dẫn vào sâu trong rừng, chúng tôi thấy những bảng thông tin giới thiệu về từng loài cây, từng sinh vật. Rừng Cúc Phương không chỉ là lá phổi xanh mà còn là nơi trú ngụ của ký ức tiến hóa, của sự sống nguyên sơ còn sót lại sau hàng triệu năm. Càng đi sâu, rừng càng tĩnh, cây cối cổ thụ đứng im như những pho tượng. Có những hành trình không đơn thuần là một chuyến đi, mà là một cuộc trở về với thiên nhiên, với chính mình. Cúc Phương, khu rừng nguyên sinh lâu đời nhất Việt Nam, là một trong những nơi như thế. Nó không phải điểm đến của những người vội vã, mà là vùng đất dành cho những tâm hồn cần được thở chậm lại, để lắng nghe những tiếng nói từ sâu trong lòng đất và trong lòng mình. Cúc Phương đón chúng tôi bằng vẻ tĩnh lặng sâu thẳm, không phải sự im lặng tuyệt đối, mà là thứ âm thanh cổ xưa, từ gió lùa qua tán cây, tiếng chim hót lành lót, tiếng côn trùng rỉ rả dưới thảm lá mục. Đó là bản giao hưởng của đại ngàn, không ai chỉ huy nhưng hài hòa đến kỳ lạ. Mệt quá, ngồi nghỉ một chút. Hành trình đến Cúc Phương không đơn giản là để ngắm cây, hít khí trời hay chụp vài bức ảnh check-in. Nó là một cuộc gặp gỡ giữa chúng tôi hôm nay với một phần rất xa xưa của chính mình, trong hoang dã, mộc mạc và yên bình.
Đi trong đường mòn của rừng Cúc Phương là một trải nghiệm vừa hoang sơ, vừa đầy mê hoặc. Dưới tán rừng già rậm rạp, ánh sáng mặt trời chỉ xuyên qua được những kẽ lá, tạo lên những vệt sáng lấp lánh trên mặt đất phủ đầy lá khô. Không khí nơi đây trong lành, mát mẻ, mang theo hương thơm ngai ngái của cỏ cây, đất ẩm và gỗ mục. Con đường mòn ngoằn ngoèo, nhỏ hẹp, đôi chỗ phủ đầy rễ cây đan xen như những chiếc bẫy tự nhiên. Hai bên là thảm thực vật phong phú, dương sỉ, dây neo và những thân cây cao lớn, phủ rêu xanh rì. Bữa trưa trong rừng cũng là một trải nghiệm cùng với gia đình. Cơm nắm gói lá chuối, vài miếng muối vừng, thịt gà luộc chấm muối tiêu, giản dị mà ngon như một mâm cỗ.
Rừng Cúc Phương, vườn quốc gia đầu tiên của Việt Nam, không chỉ nổi tiếng với hệ động thực vật phong phú mà còn đặc biệt ấn tượng với những cây cổ thụ hàng ngàn năm tuổi. Trong đó nổi bật là 5 cây trò chỉ, còn gọi là trò ngàn năm, sừng sững giữa đại ngàn như biểu tượng thiêng liêng của núi rừng. Những cây trò này thuộc họ Dầu, có thân thẳng tắp, vỏ xù xì, đường kính gốc cây có cây lên tới 5 mét và cây cao hơn 50 mét. Tuổi đời ước tính hàng nghìn năm. Chúng như những nhân chứng sống của lịch sử và thời gian, ẩn chứa trong mình bao câu chuyện của rừng sâu. Dưới tán lá rậm rạp, chúng ta không khỏi trầm trồ, thán phục trước sự kỳ vĩ mà thiên nhiên đã ban tặng. Đến được nơi có 5 cây trò, chúng ta phải đi bộ băng qua các lối mòn xuyên rừng, cảm nhận sự thanh mát và hoang sơ của thiên nhiên nguyên sinh. Mỗi bước chân là một trải nghiệm đầy thú vị. Và khi đứng trước những gốc cây trò khổng lồ, ta như cảm nhận được sự kết nối giữa con người với đất trời, với lịch sử hàng ngàn năm.
Động người xưa trong rừng Cúc Phương là một trong những địa điểm khảo cổ và du lịch nổi bật, gắn liền với dấu tích của người tiền sử sinh sống cách đây hàng chục nghìn năm. Nằm trong khuôn viên vườn quốc gia Cúc Phương, động người xưa không chỉ mang giá trị tự nhiên mà còn chứa đựng những di chỉ văn hóa vô cùng quý giá. Động người xưa nằm ở độ cao khoảng 40 mét so với mặt đất. Lối lên khá hẹp và hiểm trở, nhưng bên trong rộng rãi. Qua các cuộc khai quật, các nhà khảo cổ đã phát hiện được nhiều hiện vật như công cụ bằng đá, xương thú, mảnh gốm, đặc biệt là dấu tích mộ táng của người tiền sử. Những phát hiện này cho thấy đây từng là nơi cư trú, sinh hoạt và chôn cất người nguyên thủy, có niên đại từ khoảng 7.500 đến 12.000 năm trước. Không gian trong động mát mẻ quanh năm với hệ thống thạch nhũ phong phú tạo lên vẻ huyền bí, kỳ ảo. Du khách khi đến đây không chỉ được chiêm ngưỡng vẻ đẹp của thiên nhiên mà còn có cơ hội hình dung lại đời sống sơ khai của tổ tiên xa xưa. Động người xưa là minh chứng sinh động cho quá trình tiến hóa và thích nghi của con người với môi trường tự nhiên. Đồng thời, nó góp phần khẳng định giá trị lịch sử, văn hóa của rừng Cúc Phương, khiến nơi đây trở thành điểm đến hấp dẫn cho những ai yêu thích thiên nhiên, lịch sử và khảo cổ. Chuyến thăm rừng Cúc Phương không chỉ mang lại cho chúng tôi những trải nghiệm thú vị giữa thiên nhiên hoang dã, mà còn giúp mỗi người thêm yêu và trân trọng giá trị của rừng xanh, của đa dạng sinh học. Qua hành trình này, chúng tôi hiểu rằng việc bảo vệ môi trường,
Gìn giữ thiên nhiên không phải trách nhiệm của riêng ai mà là nghĩa vụ chung của toàn xã hội.